Chán sân nhàm chán, đã đến lúc bùng nổ sắc màu cùng đá lát sân. Bạn đang khao khát thoát khỏi sự tẻ nhạt của những dàn bê tông đơn điệu, mong muốn sân vườn nhà bạn bừng sáng như một tác phẩm nghệ thuật. Vậy thì hãy để đá lát sân biến ước mơ của bạn thành hiện thực. Đá lát sân vẻ đẹp tự nhiên tiềm ẩn sức hút mãnh liệt, đa dạng màu sắc, tông màu trầm ấm của đá ba gian, sự sang trọng của đá granite hay nét thanh lịch của đá cẩm thạch. Mỗi loại đá mang đến một vẻ đẹp riêng, thỏa mãn mọi sở thích và phong cách kiến trúc. Chủng loại phong phú, từ đá phiến mỏng manh đến đá cội cá tính, từ đá tự nhiên vân đá độc đáo đến đá nhân tạo hiện đại, thế giới đá lát sân luôn mở ra vô vàn lựa chọn cho bạn. Bên màu vĩnh cửu, đá lát sân thách thức thời gian, giữ nguyên vẻ đẹp rực rỡ bất chấp nắng mưa, đảm bảo mang đến cho bạn sự hài lòng lâu dài. Chống trơn trượt an toàn, bề mặt đá được gia công tỉ mỉ, đảm bảo an toàn cho mọi thành viên trong gia đình, kể cả trẻ em và người cao tuổi. Dễ dàng vệ sinh, chỉ vài thao tác đơn giản, sân vườn của bạn sẽ luôn sáng bóng như mới. Đá lát sân không chỉ đẹp mà còn là điểm nhấn kiến trúc độc đáo, biến đổi hoàn toàn diện mạo sân vườn, mang đến bầu không khí sang trọng, đẳng cấp, tạo điểm nhấn ấn tượng cho biệt thự, nhà ở liền kề, thu hút mọi ánh nhìn, phù hợp với mọi phong cách kiến trúc, từ hiện đại, tối giản đến cổ điển, châu Âu. Hãy để đá lát sân tô điểm cho không gian sống của bạn thêm lung linh và đầy cảm hứng. Liên hệ ngay để được tư vấn.